cất tiếng đáp rằng: Phàm ai uống nước này vẫn còn khát mãi, nhưng uống nước ta sẽ cho thì chẳng hề khát nữa. Nước ta cho sẽ thành một mạch nước trong người đó văng ra cho đến sự sống đời đời. Lời ca Chúa từ ái ban ơn lạ lùng. Lời tôi muốn
tràn những lệ đắng. Tôi đã hư mất ba ngày lòng tham trong nơi tội đời, mà ơn Chúa còn đói thương tôi. Con đã tái sinh chúng con cảm tạ Chúa.
hồn từ trong vực sâu của tội lỗi. Chúa đã vực chúng con lên, Chúa đã giải thoát chúng con, cứu chúng con, phá tan mọi xiềng xích của chúng con để chúng con trở nên con gái của Ngài. Chúng con xin dâng Chúa tấm lòng ghi ơn của chúng con đến đời đời. Nhưng Cha ơi, xin hãy thứ tha cho chúng con vì chúng con đôi lúc đã không thờ phượng Chúa hết lòng, đã không hết lòng yêu thương Chúa. Nguyện xin Thánh Linh Chúa ban thêm tình yêu, ban thêm năng lực để chúng con có một lối sống, có một niềm tin, có một sự thờ phượng được đẹp lòng của Chúa Trời. Nguyện xin Chúa ban thêm cho đức tin cho chúng con để chúng con có thể vực dậy được trong cuộc đua của chúng con. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa, chúng con kính dâng thời giờ còn lại của chúng con và tất cả tấm lòng của mọi ông bà anh chị em chúng con trong năm quyền cha và hiệp hội thành kính trong sự cầu nguyện trong danh Chúa Jesus.